Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món xôi nếp rất là ngon luôn. Xôi nếp mặn được gói ở trong lá dứa, vừa thơm vừa ngon mà lại độc đáo và lạ miệng nữa. Dễ dàng, nhanh gọn lẹ. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nè. Ở đây là mình có một cây xúc xích ha, xúc xích tươi. Các bạn sẽ xắt ra. Cái này xúc xích này là cái loại một gói nửa ký á, chứ không phải là cái xúc xích ăn liền. Xắt ra nhỏ nhỏ. Thì các bạn cũng có thể bấm vào góc trái video tham khảo thêm sản phẩm ha. Mình xắt ra xong rồi cái để qua một bên. Thì cái phần nhân mặn này là tùy ý thích có cái nào các bạn dùng cái đó. Tiếp theo là một cây lạp xưởng. Mình cũng xắt ra luôn. Lạp xưởng này là nửa mỡ và nửa nạc nè. Thì cho vào trong xôi nó sẽ không có bị khô cứng. Mình cũng xắt hạt lựu đều ra. Thì mình làm cái này là 2 loại nhân này thôi. Còn ngoài ra các bạn cũng có thể thêm cơm khô ngâm nở mềm cho vào cũng ngon luôn. 2 cái củ hành tím mình cũng xắt ra nhỏ nhỏ ha. Cái mình băm sơ sơ lại. Cho vào một chút nữa mình xào 2 cái loại nhân này nè. Để cho nó thơm hơn. 500g nếp thì mình dùng nếp sáp. Vo rửa cho sạch. Sau đó thì các bạn ngâm ít nhất từ nửa tiếng cho đến 1 tiếng đồng hồ cho hạt nếp của mình nó nở ra trước. Thì mình làm bánh xôi gì nó cũng nhanh. Còn này là 100g đậu xanh mình đã ngâm trước 1 tiếng đồng hồ với nước nóng rồi đó. Cho nó nở mềm chút các bạn hấp lên nó mới chín đều với nếp. Rồi sẽ chắc cho nó ráo nước. Mình sẽ trộn 2 loại lại với nhau luôn ha. Để chút nữa mình xào phần nếp này cho nó đều đậu và nếp luôn. Bắt cái chảo lên các bạn cho một ít dầu ăn. Mình sẽ cho hành tím vô phi thơm lên. Hành tím hay là tỏi băm hoặc là hành tây cũng ngon luôn. 2 cái loại xúc xích và lạp xưởng nè, cho vào xào sơ qua để cho nó ra cái chất mỡ á. Mình nêm vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Xào đều qua một cái nha. Gia vị này ở trong đây nó cũng có sẵn á, nên các bạn nêm vừa vừa thôi. Rồi cái mình thêm vào đây khoảng 2 muỗng canh nước tương. Cho cái phần nhân ra ngoài, mình sẽ thêm vào trong chảo 300ml nước cốt dừa để xào nếp. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái phần nếp và đậu xanh để cho nó ráo nước, mình cho vô mình xào ha. 2 loại này mình dùng là 600g, thì 300ml nước cốt dừa là nó vừa. Để lửa nhỏ thôi. Mình đảo đều vậy nè, để cho nước cốt dừa nó rút hết vô. Thì hạt nếp nó bóng. Một chút các bạn làm bánh lên nó béo ngon nữa. Xào sơ qua chút xíu thì bắt đầu mình thấy nó cũng rút bớt rồi ha. Nó cũng hơi khô khô lại rồi nè. Xào thấy nó khô nó hết cái phần nước cốt dừa luôn là mình mới lấy cái phần nhân hồi nãy xào cho vô. Nhân này mình xào sơ qua rồi bây giờ mình sẽ trộn đều vào phần nếp. Cái gia vị ở trong nhân nó sẽ quyện đều vào trong hạt nếp, thì hạt nếp của mình ăn nó vừa ăn lắm. Mình xào cho nó đều một cái nữa là được rồi. Các bạn tắt bếp được rồi ha, không cần phải xào lâu đâu. Hôm nay là mình có lá dứa nên là mình gói lá dứa. Lá dứa này thì các bạn chọn cái lá lớn, rửa sạch, sau đó lau trở lại cho nó sạch bụi bặm ha. Một cái bánh thì mình sẽ dùng 2 cái miếng lá vậy nè. Xếp nó lại để mình gói, giống như là gói bánh dừa vậy đó. Còn nếu không có lá dứa thì các bạn dùng lá chuối, mình xé nhỏ nhỏ mình gói cũng được nha. Lá dứa có sẵn nên gói luôn. Túm nó lại vậy nè, các bạn bẻ cho nó sát vô. Rồi mình sẽ múc phần nếp cho vô. Đè nó xuống một chút ha, cho nó dẻ dẻ. Cái món xôi này ăn ngon lắm, còn ngon hơn là mình làm bánh tét và đơn giản hơn nhiều luôn. Có lá dứa nó kết hợp vào trong xôi khi hấp lên xôi nó thơm phức Các bạn sẽ cố định bằng cọng thun ha. Còn kỹ hơn nữa thì lấy dây buộc. Cọng thun thì mình thấy ở bên ngoài cũng không ảnh hưởng gì đâu. Gói tiếp một cái nữa nè. Cái lá dứa thì các bạn nó dẻo lắm, nó không có bị rách gì đâu. Nên không có cần phải phơi nắng hay là trụng nước nóng. Còn nếu dùng lá chuối thì phải trụng nước nóng nha. Hoặc là phơi nắng cho nó dẻo Lá dứa thì tiện lợi,
Nhưng mà mình làm cái nhỏ nhỏ thôi, cái lớn quá thì không được, tại vì cái lá dứa nó không có lớn á. Rồi mình sẽ túm cái đầu nó lại nè, ấp vô, buộc cọng thun vô ha, buộc cho nó cố định cái miếng lá đó, và cũng đồng thời giúp cho hạt nếp của mình ở bên trong nó dẻ hơn. Vậy là xong 2 cái bánh. Thì các bạn có thể gói tiếp tục nha. Mình gói xong á, rồi cái mình hả đi hấp luôn một lượt, gói cũng nhanh. Tổng cộng là mình gói được 24 cái bánh nha. Cái bánh nào cái bánh nấy dễ thương quá chừng luôn á. Cái màu xanh lá dứa tự nhiên nè, cho vào trong nếp là mình thấy đã có cái mùi thơm lắm rồi nè. Một chút các bạn hấp lên đó là thơm nực nồng luôn. Rồi bây giờ chuẩn bị cái nồi đem bánh vô hấp. Các bạn sẽ có thể bắt sẵn nồi nước sôi nha, mình cho vào mình hấp dễ tính thời gian. Nếu mà gói nhiều hơn á, thì các bạn làm nó hơi lâu, còn mình gói đây có nửa ký nếp nên cũng nhanh. Nước trong nồi cũng đã sôi, bây giờ mình bắt lên. Bánh này á, thì các bạn để nước sôi mình hấp lửa cao trong vòng 20 phút là bánh chín. Đủ thời gian là mình tắt bếp được rồi ha. Rồi các bạn có thời gian thêm á, mình cứ đậy nắp để yên giữ ấm ở trong nồi thêm 1-2 tiếng nữa đi cho nó ngon. Thơm quá chừng luôn. Bánh sau khi mà mình để trong nồi được 1 tiếng nữa, bây giờ nó cũng nguội bớt lắm rồi. Cầm lên đó là cái bánh nó thơm bát ngát cái mùi lá dứa đầu tiên luôn á. Nhìn sơ qua có cái mùi lá dứa mình sẽ nghĩ nó là cái bánh nhân ngọt. Nhưng mà ở bên trong mình kết hợp nhân mặn và đậu xanh nữa. Ăn nó vừa bổ dưỡng mà nó vừa thơm ngon lại chống ngán. Cứ để yên vậy các bạn để qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn. Nó không có bị hư gì đâu. Tháo ra thử một cái ha. Đây, nếp ở bên trong dẻo ngon nè, hoàn toàn không có bị nhão mềm, mà nó cũng không có bị quá khô nữa, vậy là vừa ăn á. Đậu xanh á là các bạn nhớ mình phải ngâm nước nóng, nước sôi á, khoảng 1 tiếng đồng hồ á, mình trộn vào nếp thì nếp nó mới chín đều nha, chứ không thôi các bạn không ngâm là nó bị sống đậu. Tháo ra 2 cái bánh, cái nào cũng ngon hết trơn. Mình nêm gia vị khi xào á, vừa miệng thì các bạn hấp ra ăn nó ngon. Thơm mùi lá dứa kết hợp nữa, ngon quá chừng các bạn ơi. Lạp xưởng nó ra cái chất mỡ, ăn nó thơm phức ở trong cái miếng xôi à. Đậu xanh nó thì bùi bùi nhưng mà hoàn toàn không có bị sống và bị nhão. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và bấm vào góc trái video lựa chọn thêm sản phẩm mua ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.